xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay mình sẽ khui 2 biêu phẩm từ những cái nơi khác nhau gửi đến nha. Đầu tiên là một cái hộp giấy và một cái túi bóng, thì mình cũng không biết cái nào là từ mình đặt CC và những cái nào mình đặt áo. Rồi mình sẽ bắt đầu khui ra nha. Đầu tiên là cái túi bóng này. Rồi. Trong này có những cái áo thun, 2 cái áo thun mà mình đặt mua. Mình sẽ tháo các bạn nhé. Đầu tiên là một cái áo màu xám cỡ S, học tiếng Anh cùng Dan ấy. I'm fine, thank you. Và tiếng Anh ngố. Đây các bạn, mình rất là hâm mộ cái ông Dan đấy. Và cái áo này mình cũng vừa khít luôn. Cái áo thứ hai là học tiếng Anh cùng Dan, hình ảnh bìa trên YouTube của ông ạ. Đó, mình thích cái áo này nhất, mong chờ cái áo này nhất luôn. Tất cả đều là cỡ S. Đây các bạn ơi, mình đầu tiên mình định là mua màu đen, nhưng thôi mình lại suy nghĩ lại là mua màu xám sẽ sáng hơn. Rồi, tiếp theo là một cái bưu phẩm, chắc chắn đây là bưu phẩm của Sixi rồi. Sẽ bắt rồi nha. Rạch. Mình rất sợ cắt phải cái Sixi. Rạch cái này ra. Hình ảnh mang tính chất bạo lực. Wow. Đây có một túi rất là cẩn thận. Đầu tiên là một chiếc bánh khá là mềm. Mình mua ở shop quà lưu niệm 123. Không hề surprising, khá đẹp. Cái hạt của nó trang trí rất là tiếc nhưng mà bị rơi đây rồi. Khá thơm, mùi mứt các bạn ạ. Tiếp theo là một em roll cake. Ôi, em này mềm lắm các bạn ạ. Cái phần trên này cứng nhưng phần dưới rất là mềm luôn. Tiếp theo là một em bánh nướng Hello Kitty. Em này không mềm, không surprising gì cả. Đây các bạn, mình mua tổng cộng là mấy em ta, 3 em Hello Kitty này. Đó. Tiếp theo là em bánh nướng Minion. Và em này số rất mềm, có nhân sô-cô-la. Khá là surprising. Tiếp theo là em cọng hành. Em là không surprising gì cả. Bù lại em có màu xanh nhìn rất là thật nha. Tiếp theo là em dorayaki. Em này khá là mềm và surprising. Em này rất là đặc biệt luôn đấy. Em này cũng thơm, mùi khá dễ chịu đối với mình, chắc là nhân matcha. Và tiếp theo đặc biệt nhất đó là một em Eat Me Cookie. Em này nhân dâu. Wow, khá là surprising. Em này thơm các bạn ạ, như mùi sữa ngô ấy. Rồi, đây là tất cả những món sushi mà mình muốn giới thiệu cho các bạn. Đây nha. Rồi, video của mình đã là hết rồi. Nếu các bạn thích video của mình, đừng quên cho mình cái like nha. Bye bye các bạn.